Xin kính chào quý vị khán giả đến với Chuyện Muôn Loài. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau khám phá một trong những loài động vật biểu tượng nhất của hành tinh, loài chim không biết bay nhưng lại làm chủ những vùng đất khắc nghiệt nhất, chim cánh cụt hoàng đế. Chắc hẳn quý vị đang rất nóng lòng muốn biết về cuộc sống của chúng ở Nam Cực, phải không? Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau khám phá Nam Cực, lục địa băng giá bao phủ cực nam của trái đất. Nơi đây không chỉ là một vùng đất hoang vu, lạnh lẽo, mà còn là một thế giới kỳ diệu với những bí ẩn chưa được khám phá. Và ở trung tâm của thế giới băng giá này, chúng ta sẽ tìm hiểu về loài chim cánh cụt hoàng đế, loài chim dũng cảm đã chọn nơi đây làm nhà. Chúng ta sẽ cùng nhau vén màn bí mật về cuộc sống của chúng, từ cách chúng thích nghi với môi trường khắc nghiệt đến cách chúng nuôi dạy con cái. Với bộ lông đen trắng sang trọng, không chỉ là lớp áo giữ ấm tuyệt vời, mà còn là dấu hiệu nhận biết giữa hàng ngàn cá thể trong đàn. Bộ lông này giúp chúng hòa mình vào môi trường xung quanh, vừa để săn mồi, vừa để trốn tránh kẻ thù, và dáng đi lạch bạch, tưởng chừng vụng về, lại là một cách di chuyển thông minh để tiết kiệm năng lượng trên băng tuyết. Mỗi bước đi của chúng là một nỗ lực để tồn tại, một minh chứng cho sự kiên cường trước thiên nhiên. Chim cánh cụt hoàng đế là biểu tượng của Nam Cực, không chỉ bởi vẻ ngoài oai vệ mà còn bởi khả năng sinh tồn đáng kinh ngạc. Chúng là những chiến binh thực thụ, đối mặt với những thử thách mà ít loài vật nào có thể vượt qua. Chúng là biểu tượng cho sức sống mãnh liệt giữa thiên nhiên khắc nghiệt, nơi nhiệt độ có thể xuống tới âm 60 độ C và những cơn bão tuyết có thể kéo dài hàng tuần. Điều gì khiến chúng chọn nơi lạnh giá nhất hành tinh để sinh tồn? Tại sao chúng lại quyết định gắn bó với một vùng đất mà sự sống dường như là điều không thể? Câu trả lời nằm ở sự thích nghi tuyệt vời và những chiến lược sinh tồn độc đáo mà chúng đã phát triển qua hàng ngàn năm. Làm sao chúng nuôi lớn con non giữa mùa đông âm 60 độ C? Đây là một trong những câu hỏi lớn nhất mà các nhà khoa học đã cố gắng giải đáp trong nhiều năm qua. Quá trình ấp trứng và nuôi con của chim cánh cụt hoàng đế là một kỳ tích thực sự của tự nhiên, một minh chứng cho tình phụ tử thiêng liêng và sự hợp tác cộng đồng chặt chẽ. Hành trình này không chỉ là tìm hiểu về một loại động vật, mà còn là khám phá những giá trị sống cao đẹp mà chúng ta có thể học hỏi, mà còn là câu chuyện về sự thích nghi, khả năng biến đổi để phù hợp với môi trường sống, một bài học quý giá cho tất cả chúng ta trong cuộc sống hiện đại đầy biến động. Tình cảm gia đình và sức mạnh cộng đồng, những yếu tố then chốt giúp chúng vượt qua những khó khăn và thử thách khắc nghiệt nhất của tự nhiên. Chúng ta sẽ được chứng kiến những khoảnh khắc cảm động về tình mẫu tử, tình phụ tử và sự đoàn kết của cả đàn chim cánh cụt. Đàn Lệ sẽ cùng quý vị lật mở những bí ẩn về cuộc sống của chim cánh cụt hoàng đế, những điều mà chúng ta chưa từng biết đến. Môi trường sống khắc nghiệt nhưng đầy quyến rũ của chúng, nơi băng tuyết bao phủ quanh năm và những cơn gió lạnh thấu xương thổi không ngừng. Cách kiếm ăn đầy mạo hiểm của chúng khi phải lặn sâu xuống lòng đại dương băng giá để tìm kiếm thức ăn. Chu kỳ sinh sản kỳ diệu của chúng, từ việc tìm bạn đời đến ấp trứng và nuôi con non trong điều kiện thời tiết khắc nghiệt nhất. Và những thách thức mà chim cánh cụt hoàng đế đang đối mặt, đặc biệt là những tác động của biến đổi khí hậu đến môi trường sống của chúng. Hãy sẵn sàng cho một chuyến phiêu lưu kỳ thú đến vùng đất Nam Cực xa xôi, nơi chúng ta sẽ được chứng kiến tận mắt vẻ đẹp hùng vĩ của thiên nhiên và sự kiên cường của loài chim cánh cụt hoàng đế. Hãy cùng khám phá thế giới của những vị vua không ngài của Nam Cực và tìm hiểu những bài học quý giá mà chúng mang lại. Hãy tưởng tượng một nơi gió lạnh cắt da, băng tuyết phủ kín quanh năm, đó là Nam Cực, ngôi nhà duy nhất của chim cánh cụt hoàng đế. Chúng là loài chim duy nhất sinh sản giữa mùa đông khắc nghiệt, để con non kịp lớn vào mùa hè khi thức ăn dồi dào. 4 lớp lông dày và lớp mỡ dày giúp chúng giữ ấm tuyệt đối, nhưng vũ khí mạnh nhất lại là tinh thần đoàn kết. Khi bão tuyết ập đến, hàng nghìn cá thể tụ lại thành một khối hắc đồ, liên tục di chuyển để chia sẻ hơi ấm và bảo vệ nhau. Nhờ sự hợp tác này, nhiệt độ bên trong hắc đồ có thể cao hơn hàng chục độ so với bên ngoài, giúp cả đàn sống sót qua mùa đông khắc nghiệt. Đoàn kết chính là chìa khóa sinh tồn của những hoàng đế băng giá. Trên cạn có thể vụng về, nhưng dưới nước, chim cánh cụt hoàng đế là những vận động viên bơi lội siêu hạng. Chúng lặn sâu tới hơn 500 mét, nín thở 20 phút để săn cá, tôm krill và mực, nguồn dinh dưỡng thiết yếu cho mùa sinh sản. Đôi cánh cứng như mái chèo, mắt nhìn rõ trong bóng tối, và kỹ thuật giải phóng bọt khí giúp chúng tăng tốc như ngự lôi. Những chuyến đi săn kéo dài hàng ngày, thậm chí hàng tuần, xa khỏi đàn hàng trăm km. Khi trở về, chúng mang theo thức ăn đã tiêu hóa một phần để nuôi con non. Đó là vòng lặp bền bỉ, thể hiện bản năng sinh tồn và trách nhiệm tuyệt vời của loài chim này. Chu kỳ sinh sản của chim cánh cụt hoàng đế, một hành trình đầy gian khổ, hy sinh và tình yêu thương vô bờ bến. Đây không chỉ là một quá trình sinh tồn, mà còn là một bản anh hùng ca về sự kiên trì và gắn kết gia đình trong điều kiện khắc nghiệt nhất trên trái đất. Chúng ta sẽ cùng nhau khám phá những bí mật và kỳ diệu đằng sau chu kỳ sinh sản có 102 này. Là câu chuyện cảm động, một câu chuyện lay động trái tim của bất kỳ ai chứng kiến, về tình phụ tử và mẫu tử,
Tình yêu thương ấy không chỉ thể hiện qua những hành động chăm sóc ân cần, mà còn qua sự hy sinh vô điều kiện mà cả chim bố và chim mẹ dành cho con mình. Đầu mùa đông, khi những cơn gió lạnh lẽo bắt đầu thổi và bóng tối bao trùm Nam Cực, hàng nghìn cá thể chim cánh cụt hoàng đế lại tụ họp, tạo thành một quần thể khổng lồ trên những vùng băng giá. Đây là thời điểm bắt đầu cho một chu kỳ sinh sản đầy thử thách. Chúng tập trung lại để giao phối và chuẩn bị cho việc ấp trứng trong điều kiện thời tiết khắc nghiệt nhất hành tinh. Chim mẹ đẻ một quả trứng duy nhất, một báu vật vô giá chứa đựng hy vọng về thế hệ tương lai. Quả trứng này là kết tinh của tình yêu và sự chuẩn bị kỹ lưỡng cho hành trình sinh tồn đầy gian nan phía trước, rồi chuyển giao cho chim bố. Đây là một khoảnh khắc quan trọng, đòi hỏi sự cẩn trọng và phối hợp tuyệt đối giữa chim bố và chim mẹ. Nếu trứng rơi xuống băng giá chỉ vài giây, phôi thai sẽ chết. Nhiệt độ đóng băng của Nam Cực có thể nhanh chóng giết chết mầm sống bé nhỏ bên trong. Khoảnh khắc chuyển giao cực kỳ căng thẳng, một màn trình diễn của sự khéo léo và bản năng sinh tồn mạnh mẽ. Sự phối hợp nhịp nhàng giữa chim bố và chim mẹ là yếu tố then chốt để đảm bảo an toàn cho quả trứng. Chim mẹ lập tức ra biển kiếm ăn, để lại chim bố với trọng trách ấp trứng. Chuyến đi này có thể kéo dài hàng tuần, thậm chí hàng tháng trời, và chim mẹ phải vượt qua những con sóng dữ dội và nguy hiểm để tìm kiếm thức ăn. Còn chim bố ấp trứng trên chân, một tư thế ấp trứng độc đáo giúp giữ ấm cho quả trứng khỏi cái lạnh thấu xương của Nam Cực, phủ bằng túi da bụng đặc biệt, một lớp bảo vệ tự nhiên giúp duy trì nhiệt độ ổn định cho sự phát triển của phôi thai. Nhịn đói suốt 2 tháng giữa bão tuyết, một sự hy sinh phi thường để bảo vệ thế hệ tương lai. Chim bố phải đối mặt với những cơn bão tuyết dữ dội, nhiệt độ xuống thấp kỷ lục và sự thiếu thốn thức ăn trầm trọng. Khi chim non sắp nở, những tiếng kêu yếu ớt bắt đầu vọng ra từ bên trong quả trứng, báo hiệu một sự kiện trọng đại sắp diễn ra. Chim mẹ trở về với dạ dày đầy thức ăn sau một hành trình dài và đầy gian khổ trên biển, nhận ra tiếng gọi của con giữa hàng nghìn cá thể, một khả năng kỳ diệu giúp chim mẹ tìm thấy con mình trong biển chim cánh cụt. Chim mẹ mớm cho con, trao cho con những giọt sữa đầu tiên, nguồn dinh dưỡng quý giá giúp chim non phát triển khỏe mạnh. Chim bố lại ra biển kiếm ăn, để lại chim mẹ với trách nhiệm chăm sóc chim non. Chu kỳ này lặp đi lặp lại, với sự hy sinh và phối hợp nhịp nhàng giữa cả chim bố và chim mẹ. Hai phụ huynh thầy phiên nhau chăm sóc cho đến khi còn non đủ lớn, một minh chứng cho tình yêu thương và trách nhiệm vô bờ bến của cha mẹ. Sự hy sinh và phối hợp này, sự tận tâm và kiên trì của chim cánh cụt hoàng đế là một bài học sâu sắc về tình yêu thương gia đình và sức mạnh của sự đoàn kết, là minh chứng cho tình cảm gia đình phi thường giữa băng giá, một ngọn lửa ấm áp sưởi ấm trái tim trong môi trường khắc nghiệt nhất. Đó là một trong những chu kỳ sinh sản độc đáo nhất thế giới tự nhiên, một kỳ quan của tạo hóa mà chúng ta cần trân trọng và bảo vệ. Hãy cùng nhau chung tay bảo vệ môi trường sống của chim cánh cụt hoàng đế, để những thế hệ tương lai vẫn có thể chứng kiến câu chuyện cảm động này. Ngoài bão tuyết, chim cánh cụt hoàng đế còn đối mặt với nhiều kẻ săn mồi nguy hiểm. Trên cạn, chim cướp biển Nam Cực luôn rình rập trứng và chim non, nhưng các cá thể trưởng thành sẽ hợp lực bảo vệ con bằng mỏ sắt và tiếng kêu đe dọa. Dưới nước, hải cẩu báo và cá voi sát thủ là mối đe dọa lớn nhất. Để giảm nguy cơ bị tấn công, chúng thường nhảy xuống nước theo nhóm lớn, gây nhiễu loạn cho kẻ săn mồi. Khi gặp nguy hiểm, chúng đổi hướng, lặn sâu hoặc tăng tốc nhờ bọt khí. Màu lông đen trắng cũng giúp chúng ngụy trang hiệu quả dưới nước và trên băng. Sự thông minh và phối hợp tập thể giúp chim cánh cụt hoàng đế vượt qua hiểm nguy mỗi ngày. Trong môi trường Nam Cực khắc nghiệt, chim cánh cụt hoàng đế không có mối quan hệ cộng sinh điển hình với loài khác. Chúng chủ yếu tự lực cánh sinh, là mắt xích quan trọng trong chuỗi thức ăn, đối đầu với kẻ săn mồi và con mồi. Tuy nhiên, phân dầu dinh dưỡng của chúng giúp tảo và vi khuẩn phát triển, tạo điều kiện cho sự sống khác tồn tại. Mối quan hệ với con người cũng đặc biệt. Các nhà khoa học và nhiếp ảnh gia ghi lại hành vi của chúng, góp phần bảo tồn loài. Sức mạnh của chim cánh cụt hoàng đế đến từ sự thích nghi sinh lý và gắn kết xã hội trong đàn. Đối với chúng, cộng đồng chính là mối quan hệ cộng sinh quan trọng nhất. Chim cánh cụt hoàng đế còn nhiều bí mật thú vị. Chúng bay dưới nước nhờ cánh rỗng nhẹ và cơ bắp mạnh mẽ, một sự tiến hóa ngược độc đáo. Khi lặn sâu, chúng làm chậm nhịp tim, ưu tiên oxy cho não và tim. Cơ bắp chứa nhiều myoglobin dự trữ oxy. Phân của chúng có thể nhìn thấy từ không gian, giúp các nhà khoa học xác định vị trí đàn qua ảnh vệ tinh. Đặc biệt, chúng trực băng bằng bụng, turbogenin để tiết kiệm năng lượng và di chuyển nhanh trên băng. Những đặc điểm này cho thấy sự sáng tạo và thích nghi tuyệt vời của tự nhiên. Chim cánh cụt hoàng đế từng bị săn bắt để lấy thịt và mỡ trong các cuộc thám hiểm Nam Cực đầu thế kỷ 20. Ngày nay, mối đe dọa lớn nhất là biến đổi khí hậu. Băng biển tan nhanh, khiến chu kỳ sinh sản bị gián đoạn. Nhiều chim non chết vì băng vỡ sớm. Sự kiện năm 2016 tại vịnh Halley khiến hơn 10,000 chim non chết.
đạn lớn thứ hai thế giới gần như biến mất. Nếu xu hướng phát thải khí nhà kính tiếp tục, 0,98% đàn chim cánh cụt hoàng đế có thể tuyệt chủng vào năm 2100. Ngoài ra, du lịch và đánh bắt cá, tôm krill quá mức cũng đe dọa nguồn thức ăn và môi trường sống của chúng. Những nguy cơ này là hồi chuông cảnh báo về sự mong manh của hệ sinh thái Nam Cực. Tiếng kêu cứu của những hoàng đế băng giá đang ngày càng cấp bách. Chúng ta cần hành động trước khi quá muộn. Chứng kiến cảnh tượng băng tan và môi trường sống bị thu hẹp, chúng ta không khỏi xót xa cho loài chim cánh cụt hoàng đế. Loài vật này, biểu tượng của sự kiên cường và thích nghi, giờ đây đang phải đối mặt với nguy cơ tuyệt chủng. Những tảng băng vốn là nền tảng cho cuộc sống của chúng đang dần biến mất, đẩy chúng vào một cuộc chiến sinh tồn đầy cam go. May mắn thay, nhận thức được tầm quan trọng của việc bảo tồn loài chim này, các tổ chức quốc tế đã và đang nỗ lực không ngừng để bảo vệ chim cánh cụt hoàng đế. Các nhà khoa học, các nhà bảo tồn cùng những người yêu thiên nhiên trên khắp thế giới đang chung tay góp sức để đảm bảo một tương lai tươi sáng hơn cho loài chim này. Họ hiểu rằng, việc bảo vệ chim cánh cụt hoàng đế không chỉ là bảo vệ một loài vật, mà còn là bảo vệ cả một hệ sinh thái, một phần quan trọng của hành tinh chúng ta. Một trong những biện pháp quan trọng nhất là mở rộng khu bảo tồn biển. Việc tạo ra những khu vực an toàn, nơi chim cánh cụt hoàng đế có thể tự do kiếm ăn và sinh sản mà không bị đe dọa bởi các hoạt động của con người là vô cùng cần thiết. Những khu bảo tồn này đóng vai trò như những ốc đảo giữa đại dương bao la, giúp chim cánh cụt hoàng đế có thể phục hồi và phát triển. Bên cạnh đó, việc hạn chế hoạt động của con người quanh khu sinh sản cũng là một yếu tố then chốt. Tiếng ồn, sự ô nhiễm và các hoạt động du lịch không kiểm soát có thể gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến quá trình sinh sản và nuôi con của chim cánh cụt hoàng đế. Việc bảo vệ sự yên tĩnh và an toàn cho các khu vực này là điều vô cùng quan trọng. Để theo dõi và bảo vệ chim cánh cụt hoàng đế một cách hiệu quả, các nhà khoa học đã ứng dụng những công nghệ tiên tiến nhất. Công nghệ vệ tinh và drone đã trở thành những công cụ đắc lực, giúp chúng ta có thể quan sát và thu thập dữ liệu về chim cánh cụt hoàng đế từ xa, mà không gây ảnh hưởng đến cuộc sống của chúng. Các thiết bị theo dõi nhỏ bé được gắn lên mình chim cánh cụt, cho phép các nhà nghiên cứu giám sát sức khỏe, số lượng đàn và hành vi di cư của chúng. Nhờ đó, chúng ta có thể hiểu rõ hơn về cuộc sống của loài chim này và đưa ra những biện pháp bảo tồn phù hợp. Việc theo dõi sức khỏe của chim cánh cụt cũng giúp chúng ta phát hiện sớm các dấu hiệu bệnh tật và có biện pháp can thiệp kịp thời. Điều quan trọng là tất cả các hoạt động nghiên cứu và giám sát đều được thực hiện một cách cẩn trọng, không gây xáo trộn đến cuộc sống tự nhiên của chim cánh cụt hoàng đế. Các phương pháp không xâm lấn được ưu tiên sử dụng, đảm bảo rằng chúng ta có thể thu thập thông tin cần thiết mà không gây hại cho loài chim này. Dữ liệu khoa học thu thập được là nền tảng để xây dựng các chiến lược bảo tồn hiệu quả và bền vững. Việc phân tích dữ liệu về số lượng, sức khỏe, hành vi và môi trường sống của chim cánh cụt hoàng đế giúp chúng ta hiểu rõ hơn về những thách thức mà chúng đang phải đối mặt và đưa ra những giải pháp phù hợp. Tuy nhiên, mọi nỗ lực bảo tồn sẽ trở nên vô nghĩa nếu không có sự chung tay của cộng đồng toàn cầu. Việc bảo vệ chim cánh cụt hoàng đế không chỉ là trách nhiệm của các nhà khoa học và các tổ chức bảo tồn, mà còn là trách nhiệm của mỗi chúng ta. Mỗi người đều có thể góp phần vào việc bảo vệ chim cánh cụt hoàng đế bằng cách giảm dấu chân carbon của mình. Điều này có nghĩa là chúng ta cần phải thay đổi thói quen sinh hoạt hàng ngày, từ việc sử dụng năng lượng đến việc tiêu thụ thực phẩm, để giảm thiểu tác động tiêu cực đến môi trường. Hãy tiết kiệm năng lượng bằng cách tắt đèn khi không sử dụng các thiết bị tiết kiệm điện và đi lại bằng phương tiện công cộng hoặc xe đạp. Hãy giảm thiểu việc sử dụng nhựa bằng cách mang theo túi vải khi đi mua sắm, sử dụng bình nước cá nhân và hạn chế sử dụng các sản phẩm nhựa dùng một lần. Hãy ủng hộ năng lượng tái tạo bằng cách sử dụng các sản phẩm và dịch vụ thân thiện với môi trường, đầu tư vào các dự án năng lượng tái tạo và lên tiếng ủng hộ các chính sách khuyến khích sử dụng năng lượng sạch. Bảo vệ chim cánh cụt hoàng đế không chỉ là bảo vệ một loài vật, mà còn là bảo vệ cả đại dương và sự cân bằng của hành tinh. Chim cánh cụt hoàng đế đóng vai trò quan trọng trong chuỗi thức ăn của đại dương Nam Cực, và sự suy giảm số lượng của chúng có thể gây ra những hậu quả nghiêm trọng cho toàn bộ hệ sinh thái. Bạn nghĩ sao về sự hy sinh cao cả của chim cánh cụt bố khi chúng dũng cảm ấp trứng trong điều kiện khắc nghiệt của mùa đông Nam Cực? Đó là một minh chứng cho tình yêu thương và sự tận tụy, những phẩm chất mà chúng ta có thể học hỏi. Hãy chia sẻ ý kiến của bạn về những nỗ lực bảo tồn chim cánh cụt hoàng đế và những hành động nhỏ mà bạn có thể thực hiện để bảo vệ Nam Cực, ngôi nhà của chúng. Mỗi ý kiến đóng góp và mỗi hành động nhỏ đều có ý nghĩa lớn trong việc bảo vệ tương lai của loài chim này. Đừng quên nhấn nút thích, đăng ký kênh và chia sẻ video này đến bạn bè và người thân để lan tỏa thông điệp bảo vệ những sinh vật tuyệt vời này đến với nhiều người hơn nữa. Cùng nhau, chúng ta có thể tạo ra một sự khác biệt lớn. Hãy cùng nhau bảo vệ những sinh vật tuyệt vời này, để chúng có thể tiếp tục sinh sống và phát triển trên hành tinh của chúng ta trong nhiều thế hệ tới. Sự tồn tại của chim cánh cụt hoàng đế là một phần quan trọng của sự đa dạng sinh học và vẻ đẹp của thế giới tự nhiên.
Xin chân thành cảm ơn sự quan tâm và theo dõi của quý vị. Hẹn gặp lại quý vị trong những video tiếp theo.